Xin chào quý nhà đầu tư đến với chương trình Mass Talk Live. Talk show đầu tuần được tổ chức bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và tôi là Ngọc Trung, hân hạnh đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong phiên live sáng ngày thứ Hai, ngày 8 tháng 12. Mở đầu bản tin, xin mời quý nhà đầu tư xem về video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề tiến về đỉnh cũ, dòng tiền lan tỏa và động lực vĩ mô trong thời gian gần đây, hôm nay chúng ta sẽ cùng với chuyên gia Trần Thị Ngọc Hòa, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam, sẽ cùng chúng ta thảo luận về chủ đề này cùng những góc nhìn và những cái thông tin vĩ mô mới nhất. Vâng, xin chào chị Hòa. Xin chào Trung, xin chào quý nhà đầu tư. Điểm lại những thông tin vĩ mô trong nước, trong tuần qua thì kế hoạch giải ngân đầu tư công của chính phủ đã đạt khoảng 57,9%, theo kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ giao, và PMI tháng 11 đạt khoảng 53,8 điểm, cho thấy ngành sản xuất đang hồi phục đáng kể. Và trong tuần vừa rồi, cũng như là dữ liệu vĩ mô trong tháng 11 và 11 tháng đầu năm 2025 cũng đã được các cơ quan thống kê Việt Nam công bố. Vâng, thì chị Hòa có đánh giá như thế nào về tình hình vĩ mô tại Việt Nam, cũng như là những cái góc nhìn nào về những cái nhận định sắp tới của kinh tế Việt Nam trong thời gian sắp tới? Cảm ơn câu hỏi của Trung ha. Về tổng quan bức tranh kinh tế trong 11 tháng đầu năm thì có nhiều điểm sáng. Điểm sáng này đến từ động lực giải ngân đầu tư công và xuất khẩu vẫn duy trì tăng trưởng hai con số, và FDI giải ngân vẫn tăng trưởng ổn định. Đồng thời là chỉ số sản xuất trong nước vẫn duy trì đà tăng trưởng. Tuy vậy thì tiêu dùng trong tháng 11 có phần chậm lại, và đây là mức tăng trưởng bán lẻ chậm nhất kể từ tháng 10 năm 2024, trong bối cảnh là mưa bão và lũ lụt tại một số tỉnh miền Trung và miền Bắc trong thời gian vừa qua. Hà xin đi chi tiết vào từng động lực tăng trưởng. Thứ nhất là giải ngân đầu tư công, thì giải ngân 11 tháng đạt con số là gần 529.000 tỷ đồng, tăng 33% so với cùng kỳ và hoàn thành gần 58% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao. Và cái tỷ lệ hoàn thành này cũng sắp xỉ bằng so với cùng kỳ năm ngoái. Động lực đầu tư công thì vẫn đang được nhà nước chú trọng, và là động lực tăng trưởng chính trong năm nay cũng như là trong thời gian sắp tới, với
với việc đẩy mạnh giải ngân trong 2 tháng còn lại để hoàn thành kế hoạch mà Thủ tướng Chính phủ giao, thì ước tính là để giải ngân toàn bộ số vốn theo kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao thì trong 2 tháng còn lại của năm tài chính 2025 thì cần phải giải ngân khoảng 380.000 tỷ đồng, tương đương với mức tăng là 60% so với cùng kỳ năm ngoái. Do vậy là cuối tuần qua thì Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện về việc là đẩy nhanh cái tiến độ giải ngân đầu tư công trong 2 tháng còn lại của năm. Trong đó thì công điện này cũng đưa ra một số giải pháp để đẩy nhanh tiến độ cũng như là xử lý những vướng mắc vào trong việc quản lý vốn. Cụ thể như là một số cái giải pháp như là khẩn trương phân bổ hết số vốn còn lại chưa được giao chi tiết, cũng như là đẩy nhanh tiến độ của các công trình dự án trọng điểm của quốc gia, cũng như là điều chuyển vốn kịp thời đến các dự án giải ngân tốt và có nhu cầu bổ sung vốn. Xét về năm sau thì dự toán kế hoạch ngân sách nhà nước trong năm 2026, trong đó thì dự chi đầu tư phát triển với con số dự toán là 1.120.000 tỷ đồng. Cái tỷ lệ này chiếm 35.5% tổng chi ngân sách trong năm sau và tăng từ cái tỷ lệ là 31% trong năm nay và 28% trong năm 2024. Cũng như là con số kế hoạch vốn đầu tư cho giai đoạn 5 năm tiếp theo 2026-2030 là 8.500.000 tỷ đồng, tăng 166% so với giai đoạn 2021-2025, cùng với các dự án hạ tầng trọng điểm, cho thấy là cái sự tập trung và chú trọng vào động lực đầu tư công cho giai đoạn tăng trưởng kinh tế trong 5 năm tiếp theo. Về động lực thứ hai là tiêu dùng thì như Hòa nói là bán lẻ trong tháng 11 có mức tăng chậm lại và là mức tăng chậm nhất kể từ tháng 10 năm 2024. Một phần là do chịu ảnh hưởng của tình trạng lũ lụt ở miền Trung và miền Bắc. Tuy vậy, con số về lượng khách quốc tế vẫn duy trì tăng trưởng trong tháng 11, đạt 1,98 triệu lượt khách du lịch và tăng 15,6% so với cùng kỳ nhờ vào những cái chính sách thị thực thuận lợi cũng như là các chương trình quảng bá xúc tiến du lịch. Thì chúng tôi kỳ vọng rằng cái sự phục hồi của sức mua trong thời gian sắp tới sẽ rõ nét hơn khi mà cái sự phục hồi của thị trường bất động sản cũng như là thị trường trái phiếu doanh nghiệp cùng với các cái chính sách hỗ trợ từ phía chính phủ như là tăng mức giảm trừ gia cảnh trong việc tính thuế thu nhập cá nhân kể từ năm 2026 được điều chỉnh tăng lên 40,9% so với mức trước đó. Về động lực thứ ba là xuất khẩu, thì xuất khẩu vẫn duy trì đà tăng trưởng. Tuy nhiên là cái tốc độ tăng trưởng có phần chậm lại và động lực chính vẫn đến từ khối FDI. Và xuất khẩu, về con số thì xuất khẩu tháng 11 đạt 39 tỷ đô và tăng hơn 15% so với cùng kỳ, với động lực chủ yếu đến từ khối FDI với cái tốc độ tăng trưởng là đạt 28,8% so với cùng kỳ. Và xuất khẩu trong 11 tháng thì tăng 16,1% so với cùng kỳ. Trong đó động lực thì đến từ thị trường Trung Quốc và thị trường Mỹ. Trong đó thì thị trường Trung Quốc tăng 14,5% so với cùng kỳ và Mỹ thì tăng 27,2% so với cùng kỳ. Và cán cân thương mại vẫn duy trì thặng dư trong 11 tháng đầu năm với con số là 20,5 tỷ đô. Và điểm đáng chú ý là chỉ số như Trung nói là chỉ số PMI đã đạt là 53,8 điểm trong tháng 11 và duy trì sự cải thiện mạnh mẽ trong 5 tháng liên tiếp. Với sản lượng và việc làm và đơn đặt hàng mới tiếp tục tăng, đặc biệt là đơn đặt hàng mới cho xuất khẩu đạt tốc độ tăng cao nhất trong 15 tháng. Đối với động lực xuất khẩu thì việc thương chiến đã được kỳ vọng là sẽ là điểm kích hoạt để nước chúng ta có những cái giải pháp chính sách mới hỗ trợ thêm, củng cố thêm cho năng lực sản xuất trong nước cũng như là đa dạng hóa các thị trường xuất khẩu. Trong thời gian gần đây thì kỳ vọng cái việc mà thương chiến hạ nhiệt thì sẽ giảm thiểu rủi ro đối với các động lực tăng trưởng như là FDI và xuất khẩu. Còn về con số giải ngân FDI trong 11 tháng đầu năm thì con số FDI giải ngân là vẫn duy trì đà tăng trưởng là 8,9% so với cùng kỳ, cho thấy là tâm lý của nhà đầu tư hiện hữu vẫn duy trì đối với thị trường Việt Nam. Và về con số đăng ký thì vẫn duy trì tốc độ tăng trưởng là 7,4% so với cùng kỳ. Thì Hà cho rằng là Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục duy trì cái lợi thế
là điểm đến đầu tư hấp dẫn cho dòng vốn FDI khi mà những cái lợi thế của nước ta như là vị trí địa lý cũng như là ổn định chính trị và tăng trưởng kinh tế cao trong thời gian sắp tới thì sẽ tiếp tục thu hút dòng vốn FDI trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn những chia sẻ rất là chi tiết đến từ tình hình vĩ mô trong 11 tháng đầu năm 2025 của chị Hòa. Và chúng ta thấy là rõ ràng là động lực đầu tư công vẫn là một trong những cái yếu tố cốt lõi trong thời gian sắp tới. Đặc biệt là trong những cái ngày cuối năm, như chị Hòa có chia sẻ, là cái áp lực để giải ngân đầu tư công và là một trong những cái động lực tăng trưởng của cái nhóm ngành này trong thời gian sắp tới mà quý nhà đầu tư cũng có thể chú ý. Đặc biệt là thị trường tiêu dùng của chúng ta cũng đang có một cái sự hồi phục đáng kể sau những cái con số thật sự là không mấy tốt lắm trong thời gian vừa rồi, bởi những tình hình như là bão lũ và những tình hình mà tiêu dùng của trong nước của chúng ta đang có những cái sự ảnh hưởng nhất định. Tuy nhiên là kỳ vọng trong cái thời gian sắp tới và đến dịp cuối năm, đặc biệt là các dịp lễ Giáng sinh như là Tết Nguyên đán sắp tới, cũng có thể kích thích được thị trường tiêu dùng Việt Nam hồi phục trở lại tích cực hơn. Và quay trở lại thị trường chứng khoán trong nước thì VN Index đóng phiên tuần là 1.741 điểm, tăng 2,98% so với cùng kỳ tuần trước. Và đây là tuần thứ tư chứng kiến cái đà hồi phục sau những cái tuần điều chỉnh trước đó. Và thanh khoản thị trường hiện tại đang có cái sự cải thiện đáng kể, tăng hơn 9% so với cùng kỳ. Với giá trị giao dịch bình quân mỗi phiên đạt khoảng hơn 20.000 tỷ đồng, là một con số đang hồi phục rất là ấn tượng. Và tuần qua thì khối ngoại cũng đã duy trì trạng thái mua ròng trở lại với khoảng hơn 4.400 tỷ sau thời gian bán ròng dài trước đó. Và câu hỏi cho chị Hòa là chị đánh giá như thế nào về cái tình hình của thị trường trong thời gian tuần qua và liệu xu hướng tăng nó còn tiếp diễn trong thời gian sắp tới hay không? Cảm ơn câu hỏi của Trung. Thì điểm sáng trong tuần qua là dòng vốn thị trường đã đón nhận khá là nhiều tin tích cực về cả cổ phiếu và ngành, do đó là củng cố dòng tiền lan tỏa hơn và cũng như là cải thiện tâm lý cho nhà đầu tư. Thì xét về nhóm ngành thì bất động sản là nhóm dẫn dắt, trong đó là nhóm Vingroup là một trong những nhóm ngành tăng điểm khá là tích cực. Và cổ phiếu nhóm Vingroup là tiếp tục đóng góp đà tăng chính cho thị trường. Trong đó là trong tuần qua chúng ta đón nhận thông tin là về việc cổ phiếu Vingroup phát hành cổ phiếu thưởng với tỷ lệ 1:1, cũng như là việc Vingroup đồng loạt khởi công 4 siêu dự án vào ngày 19 tháng 12 sắp tới đây. Còn về ngành ngân hàng thì ngành ngân hàng trong tuần qua đã thu hút dòng tiền trở lại với thông tin là việc đẩy nhanh cái việc tăng vốn điều lệ cho khối ngân hàng quốc doanh, và kèm theo đó là lực mua mạnh từ khối ngoại cho nhóm ngành ngân hàng, cũng là với giá trị mua ròng của khối ngoại trong ngành ngân hàng là trong tuần qua là 1,6 nghìn tỷ đồng. Khác với tuần hồi phục của 3 tuần trước đó thì dòng tiền trong khi là 3 tuần hồi phục trước đó thì dòng tiền chỉ tập trung, đa phần là tập trung chủ yếu vào nhóm Vingroup, thì trong tuần hồi phục trong tuần vừa qua đã có sự lan tỏa trong dòng tiền đến các nhóm ngành như là ngành tiện ích, bán lẻ, thực phẩm đồ uống và ngân hàng. Vâng, cảm ơn những chia sẻ của chị Hòa về tình hình của thị trường trong tuần vừa qua. Và chúng ta có thể thấy là nhóm ngành bất động sản và nhóm ngành ngân hàng và đặc biệt là nhóm ngành bán lẻ cũng đã có những cái sự hồi phục đáng kể về dòng tiền lan tỏa, như cái tiêu đề mà chúng tôi đặt ra trong phiên ngày hôm nay. Đó chính là những cái động lực mới cho thị trường Việt Nam trong cái xu hướng hồi phục sắp tới, và cái sự đóng góp của các nhóm ngành khác, đặc biệt là những cái cổ phiếu vốn hóa lớn khác, giảm đi cái áp lực ảnh hưởng từ cái nhóm cổ phiếu Vingroup hay là nhóm cổ phiếu từ Vietjet, thì cũng là một cái sự đồng thuận và một cái sự lan tỏa tốt hơn về yếu tố dòng tiền trong thời gian sắp tới. Quay trở lại thị trường, quay trở lại thông tin vĩ mô quốc tế thì trong tuần vừa qua thì thị trường lao động Mỹ đã phát đi những cái tín hiệu suy yếu đáng kể, khi mà chủ tịch Fed cũng đã nhận định là đây là một tín hiệu chậm lại đáng kể, và được thể hiện qua báo cáo IDP. Thì trong thời gian vừa qua thì khối kinh tế tư nhân cũng đã giảm đi 32.000 việc làm ngay trong tháng 11. Đây là mức giảm mạnh nhất kể từ 2,5 năm cho đến nay. Và tuy nhiên là theo dữ liệu của Bộ Lao động Mỹ thì những cái đơn xin trợ cấp thất nghiệp đã giảm đến khoảng 27.000 đơn so với tuần trước đó và xuống còn 191.000 đơn vào tuần cuối cùng của tháng 11, bao gồm kỳ nghỉ lễ tạ ơn. Vâng, chị Hòa có đánh giá như thế nào về cái cuộc họp sắp tới của Fed trong tuần này, và liệu cái xu hướng lãi suất nó có những cái yếu tố gì bất ngờ hay không, và tỷ giá của Việt Nam trong thời gian sắp tới như thế nào? Cảm ơn câu hỏi của Trung. Thì về cuộc họp của Fed trong tháng 12 diễn ra trong tuần này thì chúng ta quan sát rằng là trong cái dữ liệu thị trường lao động thì báo cáo thay đổi việc làm của ADP là một trong những cái dữ liệu mà Fed tham khảo, một trong những cái dữ liệu quan trọng mà Fed tham khảo trước kỳ họp. Và chúng ta thấy rằng là đúng như Trung nói là dữ liệu
theo báo cáo từ ADB thì cho thấy là khu vực tư nhân đã cắt giảm 32.000 việc làm trong tháng 11 và đây là lần giảm thứ tư trong vòng 6 tháng qua. Điều này á, nó gây nên cái lo ngại rằng là cái sự suy yếu rõ rệt cho cái thị trường lao động. Còn xét về lạm phát thì chỉ số chi tiêu tiêu dùng cá nhân BC trong tháng 9 với chỉ số BC cơ bản là tăng 0,2% so với tháng trước và tăng 2,8% so với cùng kỳ. Cũng như là BC tổng thể thì tăng 0,3% so với tháng trước và tăng 2,8% so với cùng kỳ. Thì cho thấy rằng là lạm phát đang yếu hơn dự báo và điều này là càng củng cố thêm cho kỳ vọng và việc Fed sẽ tiếp tục nới lỏng chính sách tiền tệ. Như vậy chúng ta thấy rằng là đối với cái dữ liệu việc làm của Mỹ kém tích cực cùng với dữ liệu BC tháng 9 cho thấy là củng cố là càng thêm củng cố thêm khả năng là việc Fed sẽ khả năng Fed sẽ giảm 25 điểm cơ bản trong kỳ họp tháng 12 này. Và theo đánh giá của công cụ CME Fed Watch cho thấy rằng là xác suất mà Fed sẽ giảm 25 điểm cơ bản tính đến ngày 5 tháng 12 thì đang ở mức rất là cao là 86%. Ngoài ra thì trong cuộc họp của Fed trong tuần này thì chúng ta cũng cần theo dõi các cái dự báo tăng kinh tế của các thành viên FOMC cũng sẽ được công bố trong tuần này. Thì đó cũng là một trong những thông tin quan trọng mà chúng ta cần theo dõi. Còn đối với tình hình tỷ giá trong nước thì chúng ta thấy rằng là tuần qua chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ giảm dưới 99 điểm trong cuối tuần và đây là mức thấp nhất trong vòng 1 tháng do trước cái lo ngại, trước cái triển vọng là Fed sẽ tiếp tục cắt giảm lãi suất. Thì chúng ta quan sát thấy tình hình tỷ giá trong nước vẫn có cái sự hạ nhiệt trong cả thị trường tự do và thị trường chính thức. Và về con số thì trên thị trường tự do đã có sự hạ nhiệt đáng kể là giảm 1,66% so với tuần trước và tỷ giá bán tại Vietcombank thì giảm 0,02% so với tuần trước. Thì xét về kỳ vọng của tỷ giá trong thời gian sắp tới thì mặc dù là tỷ giá trong cuối năm dự kiến sẽ có một cái sự áp lực do cái nhu cầu về nhập khẩu cao về cuối năm. Tuy nhiên thì phòng research vẫn giữ quan điểm là tỷ giá áp lực về tỷ giá kỳ vọng là sẽ có sự giảm bớt trong thời gian tới nhờ vào lộ trình giảm lãi suất của Fed cũng như là thị trường đang kỳ vọng là việc Fed sẽ cắt giảm lãi suất 25 điểm cơ bản trong kỳ họp sắp tới cũng như là hơn nữa thì chúng ta cần phải theo dõi cái việc mà ứng cử viên đang được đứng đầu là ứng cử viên hàng đầu cho việc cho chức chủ tịch Fed sắp tới là đang ủng hộ cho việc cắt lãi suất mạnh mẽ hơn cũng là một cái yếu tố cần theo dõi trong việc quan sát áp lực tỷ giá. Và yếu tố thứ hai là việc mà chính phủ đã giám sát chặt chẽ hơn trên thị trường vàng cũng như là trên thị trường không chính thức. Thị trường đô không chính thức thì sẽ góp phần ổn định hơn và giảm tác động của các thị trường này lên tỷ giá. Và yếu tố thứ ba là dòng tiền ngoại tệ cũng đến từ FDI và thặng dư xuất khẩu cũng như là dòng kiều hối vẫn duy trì tích cực. Vâng, cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của chị Hòa về những cái áp lực về tỷ giá cũng như là nhận định xu hướng sắp tới của việc là Fed sẽ có khả năng cao là hạ lãi suất 0,25% trong kỳ họp tháng 12 sắp tới. Điều đó góp phần giảm đi cái áp lực về điều hành chính sách tiền tệ của các ngân hàng nhà nước, đặc biệt là trong đó có Việt Nam, khi mà chúng ta đang chịu một cái áp lực về tỷ giá khá là cao trong thời gian vừa rồi và nó ảnh hưởng rất nhiều đến những cái hoạt động của thị trường tài chính, trong đó có thị trường chứng khoán. Và việc tỷ giá từ đây tới cuối năm theo phòng research cũng có đánh giá và trong những cái số tuần trước chúng tôi cũng đã cập nhật, đó chính là áp lực về tỷ giá cũng sẽ hạ nhiệt tốt hơn trong thời điểm cuối năm và giảm đi những cái áp lực rất là lớn đối với tỷ giá trong nước cũng như là những cái động lực mới cho thị trường cũng như là những cái yếu tố về vĩ mô trong những ngày cuối cùng của tháng 12 cũng sẽ được giảm bớt. Và thị trường hiện tại cũng đang tiến về cái ngưỡng kháng cự là 1.780 điểm và cũng như cái mức định giá P/E của thị trường hiện tại đang gần tiệm cận cái mức trung bình 10 năm. Và chị Hòa có đánh giá như thế nào về triển vọng thị trường trong ngắn hạn và dài hạn, thì liệu chúng ta có vượt qua được cái mốc kháng cự này hay không để chúng ta hướng lên những cái vùng giá cao hơn khi mà cái triển vọng hồi phục của thị trường chứng khoán theo góc nhìn của Trung đánh giá trong tuần vừa rồi là vẫn là tích cực khi mà cái dòng tiền đã có cái sự lan tỏa tốt hơn, đặc biệt là nhóm cổ phiếu ngân hàng và nhóm cổ phiếu chứng khoán đang có dấu hiệu tạo đáy rất là rõ, thì cái triển vọng hồi phục của những nhóm ngành này trong thời gian sắp tới sẽ như thế nào?
Cảm ơn câu hỏi của Trung hơn. Thì về triển vọng thị trường trong tuần này và trong ngắn hạn thì chúng tôi kỳ vọng rằng là VN-Index vẫn sẽ tiến về vùng đỉnh cũ là 1.780 điểm trong kịch bản cơ sở. Tuy nhiên á, thì dòng tiền thị trường thì có thể có phần nào cẩn trọng hơn, và biến động thị trường có thể gia tăng khi mà thị trường tiến về mức định giá trung bình dài hạn. Và vùng hỗ trợ quan trọng trong tuần này là tại vùng 1.650 điểm. Và đúng như Trung nói là về triển vọng dài hạn thì có rất là nhiều những cái yếu tố tích cực mà nhà đầu tư cần theo dõi. Cũng đó là về kết quả kinh doanh trong quý tư, cũng như là triển vọng tích cực trong năm 2026, với những cái động lực chính mà được kỳ vọng là sẽ tập trung vào các yếu tố trong nước như là đầu tư công và cũng như là tiêu dùng. Như Hà có đề cập ở phần trước là với đầu tư công á, thì việc tăng tỷ lệ chi tiêu đầu tư phát triển lên 35.5% trong tổng chi ngân sách nhà nước, cũng như là cái tỷ lệ tăng trưởng 166% trong 5 năm tiếp theo của kế hoạch giải ngân đầu tư công cũng sẽ là những cái con số mà chúng ta cần theo dõi. Và về động lực bán lẻ thì vẫn sẽ tiếp tục là kỳ vọng là sẽ được củng cố với cái sự hồi phục của thị trường bất động sản, cũng như là thị trường trái phiếu doanh nghiệp, cũng như là những cái chính sách mà hỗ trợ của từ phía chính phủ trong việc củng cố cho động lực tăng trưởng bán lẻ trong thời gian sắp tới. Và yếu tố thứ hai mà dài hạn mà nhà đầu tư cần theo dõi đó là lộ trình giảm lãi suất của Fed, cũng như là việc đề cử chủ tịch Fed mới trong thời gian sắp tới. Và Hà cho rằng là tiềm năng thị trường chứng khoán vẫn sẽ còn rất là lớn khi mà các cái giải pháp nâng hạng thị trường Việt Nam lên thị trường mới nổi và lực của bởi MSCI vào năm 2030, cũng như là kế hoạch đẩy nhanh hoàn thiện những cơ chế pháp lý và hạ tầng thị trường, cũng như là làn sóng IPO trong thời gian sắp tới vẫn đang rất là sôi nổi. Do đó là những cái triển vọng của thị trường trong dài hạn thì rõ ràng là rất là tiềm năng cho nhà đầu tư. Vâng, cảm ơn những chia sẻ của chị Hòa. Thì chúng ta thấy là cái tiềm năng và cái triển vọng thị trường chứng khoán sắp tới vẫn đang còn rất là nhiều dư địa. Đặc biệt trong 2026 chúng ta sẽ chứng kiến cái đợt review ngân hàng tiếp theo là trong tháng 3 năm 2026 và chính thức được công bố ngân hàng vào tháng 9 năm 2026. Và tuy nhiên là những cái áp lực của thị trường có thể có những biến động lớn hơn khi mà chúng ta đang tiến về cái ngưỡng kháng cự mạnh, đó là 1.780 điểm. Và tuy nhiên là những cái động lực của kinh tế trong nước, cũng như là những cái nhóm ngành như chị Hòa có chia sẻ, đó chính là nhóm ngành ngân hàng và nhóm ngành bán lẻ, cũng như là cái triển vọng đầu tư công như chúng ta cũng vừa thảo luận trong cái đầu buổi live ngày hôm nay, cũng sẽ hứa hẹn là một trong những cái động lực chính của thị trường trong thời gian sắp tới, với cái triển vọng trong ngắn hạn và dài hạn trong thời gian sắp tới. Và trước khi đến với những câu hỏi đến từ khán giả thì mời quý nhà đầu tư hãy dành 1 phút cho quảng cáo đến từ công ty chứng khoán Miraset. Và Trung vừa được nhận câu hỏi mới nhất của nhà đầu tư gửi đến chương trình như sau. Thì trong tuần vừa qua thì ngân hàng nhà nước đã có những cái sự điều chỉnh về lãi suất OMO từ ngày 4 tháng 12 tăng từ 4% lên đến 4,5% trong thời gian vừa rồi. Thì chị Hòa có đánh giá như thế nào về cái tình hình lãi suất trong thời gian sắp tới ạ? Cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư. Thì theo Hòa thì động thái này của ngân hàng nhà nước đang thực hiện cái quản lý thanh khoản chủ động và linh hoạt, giúp giảm bớt phần nào của tỷ giá thay vì là báo hiệu cho một cái sự thay đổi về định hướng chính sách lãi suất. Thì tuần qua thì lãi suất liên ngân hàng đã tiếp tục tăng
và duy trì ở mức cao ở hầu hết các kỳ hạn, với lãi suất qua đêm là ở mức 6,88% và tăng 1,47 điểm cơ bản so với tuần trước, tính đến ngày 4 tháng 12. Điều này phản ánh là áp lực thanh khoản gia tăng vào thời điểm cuối năm. Và song song với đó thì ngân hàng nhà nước đã tiếp tục điều tiết thị trường liên ngân hàng linh hoạt và nâng mức lãi suất OMO lên 4,5% một năm ở tất cả các kỳ hạn từ 7 đến 91 ngày vào ngày 4 tháng 12, từ mức 4% trong giai đoạn từ tháng 9 năm 2024 đến nay. Thì chúng ta quan sát được giai đoạn trước đó thì trong tháng 4 và tháng 5, chúng ta nhìn vào biểu đồ thì chúng ta thấy rằng là từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2024 thì ngân hàng nhà nước đã tăng lãi suất trên thị trường mở 2 lần từ 4% lên 4,5%, khi mà lãi suất liên ngân hàng qua đêm đạt gần 5% là giúp ổn định thanh khoản. Cũng như là trong giai đoạn là từ tháng 8 đến tháng 9 năm 2024 thì ngân hàng nhà nước đã 2 lần cắt giảm lãi suất thị trường mở từ 4,5% xuống 4%, khi mà tình hình thị trường có những dấu hiệu cải thiện và thanh khoản. Thì chúng ta thấy rằng là cái động thái hai chiều này cho thấy là ngân hàng nhà nước đã sử dụng linh hoạt lãi suất ở thị trường mở để điều chỉnh thanh khoản, thay vì là hơn là việc là báo hiệu cho cái chu kỳ thắt chặt hay là thới lỏng chính sách tiền tệ. Và trong thời gian sắp tới thì chúng tôi cho rằng là chính sách tiền tệ của Việt Nam thì vẫn sẽ tiếp tục theo hướng hỗ trợ phát triển kinh tế, và ngân hàng nhà nước vẫn sẽ ưu tiên duy trì môi trường lãi suất ổn định hơn trong thời gian tới. Vâng, cảm ơn những chia sẻ của chị Hòa về tình hình lãi suất, là một trong những cái thông tin mà nhà đầu tư rất là quan tâm trong thời gian vừa rồi. Và cảm ơn chị Hòa về những cái chia sẻ rất là thiết thực và xác thực đối với thị trường trong thời gian vừa qua. Và Trung xin tóm tắt lại một số thông tin được thảo luận trong phiên sáng ngày hôm nay. Với chúng ta đang có những cái thông tin rất là tích cực đến từ vĩ mô trong nước, khi mà cái động lực giải ngân đầu tư công trong thời điểm cuối năm cũng sẽ được tăng tốc trong thời gian sắp tới, khi mà Thủ tướng cũng đã ký công điện tích cực thúc đẩy giải ngân những cái thời điểm cuối năm sẽ đáp ứng được tiến độ 100% giải ngân vốn đầu tư công trong năm 2025. Và tiếp theo đó chính là về thị trường trong nước đang có những cái sự là sắp tới là chúng ta có thể là tiệm cận là cái vùng đỉnh là 1.780 điểm trong thời gian sắp tới, thì kỳ vọng là có những rung lắc. Tuy nhiên là những cái động lực mới cho thị trường Việt Nam trong thời gian sắp tới đến từ các nhóm ngành ngân hàng, bán lẻ và đầu tư công sẽ giúp cho thị trường có những cái động lực tốt hơn, và dòng tiền thị trường đang có xu hướng lan tỏa, đồng nghĩa với đồng thời về việc là thanh khoản thị trường đang có những cái sự gia tăng rất là tốt, khi trung bình giao dịch phiên trong tuần vừa qua đạt hơn 20.000 tỷ đồng trên mỗi phiên. Và đặc biệt đó chính là yếu tố khối ngoại quay trở lại mua ròng trong thời gian vừa rồi, và trong tuần qua mua ròng hơn 4.400 tỷ là một con số theo cái góc nhìn đánh giá của Trung là rất là tích cực sau cái thời gian khối ngoại bán ròng. Và trong tháng 12 chúng ta cũng sẽ chú ý đến kỳ họp của Fed trong tuần này, và kỳ vọng việc Fed sẽ hạ 0,25% lãi suất cũng sẽ tác động rất là tích cực đối với thị trường tài chính toàn cầu, và chúng ta cần phải chờ thêm những cái yếu tố và những cái cập nhật mới về nhận định kinh tế trong thời gian sắp tới, khi mà Fed công bố hạ lãi suất có thể là trong tuần này. Và triển vọng thị trường Việt Nam trong thời gian sắp tới vẫn sẽ còn rất sáng cửa, và đặc biệt là cái triển vọng từ 2026 trở đi, chúng ta vẫn đang chứng kiến những cái sự hồi phục về kinh tế trong nước, cũng như là về cái mặt bằng áp lực về tỷ giá và lãi suất trong nước cũng sẽ được hạ nhiệt hơn theo đánh giá từ phòng research. Và triển vọng trong đầu tư công, triển vọng về lãi suất cũng sẽ được hỗ trợ tích cực hơn trong cái chặng đường phát triển của chúng ta kể từ năm 2026 trở đi. Và đặc biệt là yếu tố về lãi suất, về lãi suất OMO trong thời gian vừa rồi cũng để phần nào cho thấy được là cái sự khan hiếm thanh khoản của hệ thống ngân hàng của chúng ta. Và chương trình Max Talk Live do công ty cổ phần chứng khoán BRSS Việt Nam tổ chức xin được khép lại tại đây, và xin hẹn với nhà đầu tư trong buổi phát sóng tiếp theo trong tuần mới.